Rảnh ngồi nghịch tí, vừa mới làm xong được cái màu xanh. Bây giờ đổ ra nó không ra đâu, làm màu khác. Ấy, đấy nó đã bị màu rồi. Ai, ôi, đấy. Đây là chất nhờn ma quái, kinh quá. Thế mà nó vẫn dính thì thấy đâu. Bây giờ đỏ vào trong đây nha.
Cái gì mọi người nhớ mua về làm nha. Chết rồi, lỡ tay cho nhiều quá. Quay mà ngoái cả tay.
Thế là đã xong 3 màu chất nhật cái quái. Giả đóng nó vào. Đây, chậm 10 ngày đây.